Chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Bạn Có Thực Tài. Chương trình được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, phối hợp cùng với MCV thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng sữa Club Farm. Thưa quý vị và các bạn, trải qua các kỳ thi thì ngày hôm nay chúng tôi sẽ mở màn gala 1 với những cái tiết mục xuất sắc trong các kỳ thi và số điểm cao nhưng chưa vô địch. Lần này họ sẽ thi đấu với nhau, mỗi thể loại sẽ có một chức vô địch. Nếu như thể loại đó đội nào chiến thắng thì sẽ nhận giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Trước khi đến với các đội thì Quỳnh Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ 50 vị giám khảo khó tính. 5 vị giám khảo chuyên môn. Xin chào đón nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân, đạo diễn Lê Hoàng, Phương Thanh, danh hài Minh Nhí, ca sĩ người dẫn chương trình Cát Tường. Trước khi gặp gỡ các thể loại và các nhóm bước ra đây để thể hiện tài năng của mình thì Quỳnh Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ nhìn lại chặng đường của Bạn Có Thực Tài. Bạn Có Thực Tài mùa thứ 2 bắt đầu lên sóng từ ngày 1 tháng 6 năm 2015 và đã nhận được nhiều sự yêu mến ủng hộ chương trình từ quý khán giả. Vợ hiền như trúng được tiền, như vớ được lô. Chương trình đã tạo ra một sân chơi giải trí đầu tuần đầy hấp dẫn và thu hút được đông đảo thí sinh từ mọi miền đất nước. Và sức hút nổi bật nhất của Bạn Có Thực Tài đó chính là tài năng của các thí sinh đã cống hiến hết mình cho khán giả và ban giám khảo. Đặc biệt là những màn đấu khẩu quyết liệt của các vị giám khảo chuyên môn, là những gương mặt nghệ sĩ quen thuộc của các lĩnh vực điện ảnh, sân khấu, ca nhạc trong làng nghệ thuật Việt Nam. Và không thể bỏ qua điểm gay cấn, kịch tính nhất của chương trình, đó chính là những màn song đấu quyết liệt để giành cúp đương kim vô địch tuần của các thí sinh. Đó là cái nhìn tổng thể của tất cả chúng tôi với Bạn Có Thực Tài. Còn bây giờ thì thể loại nào, nhóm nào sẽ xuất hiện đầu tiên? Mời quý vị hướng về màn hình. Bạn Có Thực Tài. Xin mời quý vị cho những tràng pháo tay chào đón 4 nhóm đầu tiên. Thưa quý vị, ngày hôm nay thì ban giám khảo khán giả không có loại ai cả và họ chỉ cho điểm từ 70 trở lên sẽ cộng 1 điểm và từ 90 trở lên sẽ được cộng 2 điểm. Và sau đó thì ban giám khảo chuyên môn sẽ góp ý và cho luôn số điểm. Tất cả sẵn sàng. Chúng ta sẽ đến với phần biểu diễn đầu tiên của những chú chim bé nhỏ. Bạn Có Thực Tài.
Welcome to Vietnam. Bây giờ chúng ta sẽ nghe ý kiến từ ban giám khảo chuyên môn. Xin mời anh Minh Nhí. Tôi thấy lần trở lại này các bạn làm rất là kỹ lưỡng và dốc hết sức của mình và đầu tư rất là nhiều. Đầu tiên phải nói là một cái đội hình với những bộ trang phục và cái nón lá đã được các bạn sơn màu cờ đỏ sao vàng lên rất là đẹp. Bước ra một cái là các bạn đã có cảm tình của mọi người với những bộ trang phục như vậy. Một cái điều kết hợp rất là tốt từ nhạc cho tới trang phục của mình. Tuy nhiên có một vài chỗ các bạn nhảy hơi bị lệch nhau. Và đây cũng là một trong những tiết mục mở màn xúc động, có không khí và đẹp. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Chứng minh rằng 98% khán giả bình chọn cho các bạn cộng được 2 điểm. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 9, Minh Nhí 9,5, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân 9,5 và Phương Thanh là 9,5. Các bạn có 49 điểm. Đó là nhóm nhảy đầu tiên, những chú chim bé nhỏ nhưng mà không có bé nhỏ chút xíu nào cả, rất nặng ký thưa quý vị. Còn bây giờ sẽ là nhóm Big Baby. Bạn có thật sai. Đây mới là những chú chim bé nhỏ nè. Dẻo sao mà dẻo như cơm nếp vậy đó. Còn bây giờ mình sẽ nghe nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân nói gì về tiết mục của mình nha. Cô chào các con. Trong cái bài múa này của các con á, cô Vân cảm nhận là
các con đã làm được một cái việc đúng tuổi của mình, có nghĩa là tụi con giải phóng cơ thể hết mức. Nó giống như là một cái vừa là bộ môn nghệ thuật mà lại là thể thao nữa. Và cô Vân rất ấn tượng với cô đứng giữa mà lùng xịt nhất á. Trời ơi, cái động tác của bạn nó mạnh mẽ mà rất là đúng nhịp, rất là săn xếp luôn. Nói chung cô Vân rất là thích tiết mục này. Cảm ơn các con. Đúng như lời cô Hồng Vân nói là hôm nay tụi con mặc đồ rất là đẹp luôn, ra là sáng bừng sân khấu luôn. Nhưng mà trong đó thì vẫn còn một vài bạn chưa có cái thần sắc chưa có vui, phải cười lên nữa. Và cho nên là chính vì không vui, mất tập trung một chút xíu, cho nên có những cái động tác tụi con đi nó hơi bị lệch ra, bị chậm hơn các bạn một chút xíu. Thì cái đó mình rút kinh nghiệm về không sao, phải tập trung vô nha mấy con nha. Chúc mừng các con. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ xem ban giám khảo chuyên môn tặng mình bao nhiêu điểm nhé. Số điểm bắt đầu. Cô Cát Tường 9,5, chú Lê Hoàng 7,5, Minh Nhí 9 điểm, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân 9 điểm và Phương Thanh là 9 điểm. Các con có số điểm là 46 điểm dành cho Big Baby. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm thứ 3, đó là Annie Motor. Bạn có thật sai. Chúc mừng các bạn. Ly nữa. Nhóm này là nhóm Lê. Người mà khó nhất góp ý như thế nào đây? Đó là Lê Hoàng. Các bạn nhảy thì nó rất là hiện đại, nó trẻ trung, khỏe khoắn. Nhưng thứ nhất là một cái bài biểu diễn á, nó vẫn phải có một chút nội dung. Nghĩa là ở đây các bạn phô diễn cái kỹ thuật của các bạn thôi, chứ còn gửi gắm đến cho người xem một cái ý tưởng gì thì tôi không thấy. Cũng có nhiều người góp ý tụi em là nên diễn nội dung thế này thế kia, nhưng mà tụi em không muốn hướng đến chuyện vậy, tại vì rất nhiều nhóm đã nhảy về nội dung rồi. Tụi em muốn hướng đến một cái hướng khác, một cái gì đó là riêng của tụi em. Đây, tôi xin nói tôi xin phép tranh luận với em một chút thế này. Văn hóa đã là văn nghệ là phải có nội dung đó, không cách gì không đâu. Tôi công nhận là những động tác của các bạn quá hay, quá sáng tạo luôn. Nhưng mà ở đây nó thiếu cái câu chuyện. Ví dụ như ở đây nãy tôi thấy hai bạn người máy này, với những động tác các bạn có thể có được một cái câu chuyện rất là hay. Ví dụ đi, một trong hai bạn người máy bị hỏng, đúng không? Bạn kia sửa, có cái động tác mà xoay ở cái não của bạn nó rất là hay, rất là có duyên. Và khi sửa xong rồi bạn phản phé bạn này, bạn dập bạn này, những cái động tác bạn dập để cho bạn này thua sút bạn đi. Tôi nói ví dụ vậy, cuối cùng thì hai con đều bị đơ hết.
rã hết, cuối cùng không con nào cứu được con nào hết. Thì ở đây tôi nói là chút xíu như vậy thôi, thì tôi rất đồng ý ý kiến của anh Hoàng. Có nghĩa là mình không phải chủ đề gì lớn lao, nhưng câu chuyện mình phải có để mình cuốn hút khán giả của mình. Đó. Tức một bạn đã gây tranh cãi, tranh luận giữa giám khảo với các bạn, như thế là cũng có ấn tượng rồi đấy. Còn bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 8,5, Minh Nhí 9, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9,5 và Phương Thanh là 10 điểm. Và tổng số điểm của các bạn là 48,5. Còn một nhóm nhảy cuối cùng nhỏ xinh xinh thôi các bạn, nhưng mà các bạn ấy rất là hấp dẫn, rất là dễ thương. Đó là CC Kids. Bạn có thật tài. I kept dreaming of a world I thought I'd never see. Let go. Dirty bass, ghetto girl, you drive me crazy. Hell yeah, dirty bass. Let's go, turn up the music 'cause the song just came on. Here and now, I'm talking here and now. Let's go, turn up the music if they try to turn us down. I'm talking here and now, I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you do. Cross my heart and hold you down. It's all about where you going, no matter where you been. And I only stay with you one more night. Open Gangnam Style. And it feels like I am just too close to love you. Long as you love me. Sexy lady. I've been everywhere, man, looking for someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, looking for you, babe, searching for you, babe. 나는 사나해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 사나해. 그런 사나해. Nhóc bên kia, nhóc bên kia, nhóc bên kia. Everybody is on. Bây giờ thì mình sẽ nghe ý kiến từ ban giám khảo chuyên môn thế nào nhé. Mời cô Cát Tường. Cô rất là thích so với bài diễn của tụi mấy tuần trước á, của tụi con thi á, cô thấy hôm nay tụi con làm hay lắm á, làm đều luôn. Nhưng mà có điều cô vẫn còn thấy thiếu nhưng mà tại tụi con tài năng còn nhiều, tụi con chưa có bộc phá hết cái tài năng. Nếu mà cô Tường thích, nếu mà có thêm vài động tác khó nữa thì là cô Tường sẽ cho điểm cao hơn nữa. Các bạn nữ nên học theo hai bạn nam. Trong cái quá trình nhảy rap á, thì cái gương mặt á, cái thể hiện cảm xúc á, nó rất là quan trọng nha tụi con. Kết á, cái kết thì sao? Cái kết thì sao? Rất là dễ thương, rất là dễ thương. Chú nhưng mà chú rất là tiếc là cái đoạn đầu á, đoạn đầu nó không có cái gì hết trơn á. Phải chi mà tụi con bắt đầu từ mấy cái khúc sau tụi con mới bung chiêu ra đó. Phải chi mà ngay từ đầu bung mấy chiêu đó ra rồi kiếm thêm vài chiêu nữa thì điểm tụi con sẽ cao hơn. Nói chung là tham gia bạn có thực tài càng ngày càng hay, tham gia hoài hay hoài luôn. Đúng rồi, khi các bạn trở lại là các bạn lợi hại hơn xưa. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9, chú Lê Hoàng 8, Minh Nhí 9,5, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân 9 và Phương Thanh là 9. Chúc mừng CC Kids. Và tổng số điểm của nhóm CC Kids là 46,5. Quý vị vừa xem xong 4 nhóm nhảy và bây giờ chúng ta sẽ nhìn lại bảng điểm xem nhóm nào có số điểm cao nhất sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Những chú chim bé nhỏ 49 điểm, 46 điểm dành cho Big Baby. Annie Monster 48,5. Số điểm của nhóm CC Kids là 46,5. Như vậy là
Đội nặng ký nhất là đội có số điểm cao nhất, những chú chim bé nhỏ. Bạn có thực tài. Quý vị và đến với thể loại đầu tiên lên nhóm nhảy, còn bây giờ sẽ là thể loại thứ hai, biệt tài. Thưa quý vị, những biệt tài thế nào đã thể hiện trong chương trình Bạn Có Thực Tài? Xin mời quý vị đến với video clip sau đây. Ở thể loại biệt tài, chương trình Bạn Có Thực Tài 2015-2016 có 4 tiết mục xuất sắc để lại cho khán giả và ban giám khảo chuyên môn nhiều ấn tượng đậm nét. Họ là ai? Bé Huỳnh Đăng Khoa với những tiết mục ảo thuật vô cùng dễ thương và hóm hình, cách thể hiện rất cá tính và không lẫn vào đâu được. Trở lại gala Bạn Có Thực Tài sau 2 lần biểu diễn khá thành công, bé Đăng Khoa sẽ thể hiện điều gì cho chúng ta? Màn giả giọng có 102 của Huỳnh Văn Toàn đã khiến khán giả cũng như ban giám khảo vô cùng bất ngờ. Chắc chắn trong đêm gala Bạn Có Thực Tài lần này, anh sẽ làm được điều tương tự như lần thi trước. Rất nhiều màu sắc trong các tiết mục ảo thuật của cha con Hoàng Tân, đầu tư rất công phu cho màn trình diễn của mình. Gia đình Hoàng Tân hứa hẹn sẽ có màn so tài đầy hấp dẫn và thú vị với bé Huỳnh Đăng Khoa trong Bạn Có Thực Tài. Với nghị lực phi thường vượt lên số phận, võ sư Tạ Anh Dũng đã để lại ấn tượng đẹp trong lòng khán giả và ban giám khảo ở lần thi trước. Sự trở lại của vị võ sư cùng nhóm K2 Team trong đêm gala lần này sẽ mang đến cho chương trình những màu sắc mới. Hãy cùng chào đón họ! Bạn có thực tài. Thưa quý vị, có rất là nhiều biệt tài đã xuất hiện trong chương trình Bạn Có Thực Tài, nhưng ngày hôm nay chúng tôi chọn ra những tiết mục có thể nói khán giả rất là yêu thích. Thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ đến với đội đầu tiên thể hiện. Một tràng pháo tay chào đón nhóm Đăng Khoa. Sẵn sàng, 2 phút, bắt đầu. Bạn có thực tài. Đói bụng quá à, anh ơi. Mới ăn lúc sáng đói bụng nữa rồi. Ra đây, thôi uống sữa đi. Lúc nào cũng đói. Anh hai uống không? Này uống gì? Đây anh hai coi nè. Nấu ăn đi. Công viên ở đây á, nấu coi chừng bảo vệ. Ồ, nhân công chín rồi. Mới là. Để đâu ơi. Anh em không có ai cái cũng ăn hết nữa. Không quà gì? Trời, đừng nói gì hết, bán bong bóng bữa nay chuyển là luôn, bán số nó luôn. Thì có cho hả? Đúng mà là tào lao quá. Bữa này học ở đâu tào lao? Gì? Đồng tay vô lấy hả? Trời, giấy gì vậy trời? Trời ơi, rất tiếc là bây giờ cái thời gian nó không đủ để cho hai bạn làm tiếp nữa đúng không? Hết luôn á hả? Là vừa trọn vẹn luôn đó hả? Vừa. 2 lần được xem Khoa diễn. Thì những lần trước Khoa phô diễn được cái tài năng ảo thuật của Khoa rất là nhiều. Tuy nhiên lần này á, thì là không có khoe được cái tài năng của con nhiều. Con làm được có 2 cái là biến ra cái bánh với lại là cái tờ giấy với cái sữa.
mà những cái đó thì nó lại không đặc sắc bằng cái cũ con đã làm. Bây giờ thì mời anh Xuân cùng với Đăng Khoa sẽ nhìn số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9, Lê Hoàng 7,5, Minh Nhí 9, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9 và Phương Thanh là 9 điểm. Có số điểm là 45,5 điểm. Chúc mừng anh Xuân và bé Đăng Khoa. Quý vị chắc có lẽ còn nhớ một võ sư có thể bị khiếm khuyết một chút về cơ thể nhưng mà luôn nỗ lực với cái tinh thần thượng võ rất là tuyệt vời, và anh đó chính là võ sư Tạ Anh Dũng. Ngày hôm nay anh sẽ đến với chúng ta tiết mục nào đây? Chào đón võ sư Tạ Anh Dũng. Và bây giờ chúng ta sẽ có 2 phút. 2 phút bắt đầu. Bạn có thịt tay. Chúc mừng phần biểu diễn của võ sư Tạ Anh Dũng. Chúng ta có số phần trăm từ ban giám khảo khán giả là 100%. Cộng 2 điểm dành cho võ sư. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe lời chia sẻ từ ban giám khảo chuyên môn. Xin mời Lê Hoàng. Hai cái bài này nó hay ở cái chỗ là giữa bài đao thuật và bài thương á, anh có hai cái sự khác nhau hoàn toàn. Và nhìn thì thấy là rõ ràng là khi anh có biểu diễn á, là nó có sự phân biệt ra, chứ nó không có trùng lấp. Và các cái động tác rất là quyết liệt và rất là gãy gọn, chính xác. Lúc mà chú đánh như vậy thì tất cả mọi thứ xung quanh họ nhìn, họ cảm giác như là chú là một người có tất cả cảm xúc, ý chí, kể cả tài năng của chú, và cháu rất là khâm phục chú. Xin cảm ơn chú rất nhiều. Chúc mừng võ sư Tạ Anh Dũng. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Bắt đầu. Lê Hoàng 9, Cát Tường 9,5, Minh Nhí 9,5, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 10 và Phương Thanh là 10. Lần nữa thì chúc chú thật nhiều sức khỏe và mong rằng đem những cái ý chí, cái niềm tin này, nghị lực này để lan tỏa nhiều hơn nữa. Còn bây giờ chúng ta sẽ nhìn lại số điểm. Tổng số điểm của chú là 50 điểm. Còn bây giờ xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với một tiết mục ảo thuật của Hoàng Tân. Bạn có thịt tay.
ta vừa đến với một màn biểu diễn rất là hấp dẫn, căng thẳng hồi hộp thưa quý vị. Chỉ có 2 phút diễn ra thôi mà sợ quá. Sợ gì mà khán giả đã bình chọn 100% luôn. Đúng ra là hôm nay em không phải diễn ảo thuật. Em nghe đạo diễn Lê Hoàng nói á, là anh Quyền Linh đi đóng phim rồi, kêu em lên làm chương trình thấy anh. Trời ơi. Chúng ta sẽ có ý kiến từ ban giám khảo nha, chuyên môn. Thích bé Hoàng Bảo hơn bé Hoàng Tân. Mặc dù con nhỏ nhưng mà trong khi con diễn á, cái thần thái của con với cái sự hấp dẫn của con á, tạo cho cái tiết mục của ba con nó hay hơn á. Mặc dù ba con làm rần nhưng mà người ta chú ý con không à. Và chú rất là thích con cái chỗ mà con cái này thì biết là nó phải có cái kỹ thuật rồi, nhưng mà cái gồng của con á, khi con nằm vậy con phải có một cái gồng lên đúng không, thì con mới thẳng ra được như vậy phải không? Và cái đó là cái rèn luyện của con rất là tốt. Và chú nghĩ là chắc 10 năm sau con sẽ là một nhân vật ảo thuật mà sẽ được nhiều người yêu thích đó. Chú nghĩ vậy. Cho cô tiếp lời chú Minh Nhí chút xíu nha. Cô chúc mừng ba con là ba con đã có gọi là hổ phụ sanh hổ tử. Đúng rồi. Mặc dù ảo thuật á, thì đương nhiên ở đây ai cũng biết rồi là nó phải có cái gì kỹ xảo trong đó. Cô rất đồng ý với chú Minh Nhí, miễn mà con đã thẳng ra được vậy là con quá tài rồi. Chúc mừng Hoàng Tân và con. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. Nghệ sĩ Dân Hồng Vân 10, Lê Hoàng 8,5, Cát Tường 9,5, Minh Nhí 9,5 và Phương Thanh là 9,5. Chúng ta có số điểm là 49 điểm. Chúng ta vừa trải qua 3 tiết mục rồi. Quỳ Linh chợt nhớ nãy Quỳ Linh quên giới thiệu tiết mục thứ tư. Tiết mục thứ tư là tiết mục cũng khá hấp dẫn và độc đáo thưa quý vị. Mà không biết nãy giờ nhân vật này tới chưa? Chờ Quỳ Linh chút xíu. Alo, em tới chưa? Sẵn sàng biểu diễn chưa? Anh xin lỗi nãy anh quên giới thiệu nha. Sẵn sàng rồi ha. Và bây giờ 2 phút dành cho em. Bắt đầu. Bạn có thật tài. Nắng hạ đi, mây trôi lang thang cho hạ buồn, cõi khói đốt đồng để ngắm ngùi chim nhớ lá rừng. Ai biết mẹ buồn vui khi mẹ kêu cầu tới gần, biểu cầu ngồi mẹ nhổ tóc sâu hai chị em tóc bạc như nhau. Đôi mắt cậu buồn hiu phiêu lưu rong chơi những ngày đầu trưa, ba gia miếng dừa đường ngọn xưa dáng nắng dầm mưa. Ai cách xa cội nguồn để mình ngồi nhờ ly tre xanh vào quanh khung trời kỷ niệm, chờ thèm sao đắng nấu canh. Ai cách xa cội nguồn để mình ngồi nhờ ly tre xanh vào quanh khung trời kỷ niệm, chờ thèm rau đắng nấu canh. Bữa nay Quỳnh Văn Toàn cao quá nhỉ? Thôi thôi, mang guốc nữa. Giả nữ cũng đẹp đó chứ. Bạn Luyến rất là hay, tôi rất là thích bạn. Và tôi không biết anh Lê Hoàng nghĩ sao, cho đây là yêu cầu của anh Lê Hoàng là bạn tự hát một coi như giả gái hát ra giọng nữ thôi. Tôi thật chứ, bạn không việc gì phải hát giọng trai, bạn hát giọng nữ luôn thì hay hơn. Không, nhưng mà như vậy nó đặc biệt, cái hát giọng nữ mới đặc biệt. Chính cái việc mà hai giọng ấy nó có cái hay nhưng mà nó cũng có cái hại. Nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân có hỏi tôi là hồi bạn có hát giọng nam không?
Thì tôi có nói là lần trước là bạn có hát 2 giọng luôn, nhưng mà tại vì anh Hoàng anh yêu cầu là hát một giọng thôi. Hát giọng nam hay lắm, bây giờ bạn có thể thể hiện cho nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân giọng nam nghe thế nào? Bà ơi, tôi sẽ ra đi đưa tiếng mùa thu vào giấc mơ buồn bã. Rồi một chiều nào có dừng chân nơi quán lá, xin dừng lại phút giây để hoài niệm kẻ đăng trên. Khi hồi nãy bạn bước ra đó thì tôi hết hồn, tôi nói trời ơi nhỏ nào nó hơi thô thô, nhưng mà giờ sao nhỏ nào giống nhỏ Hồng Vân. Cô ơi, 4 bạn nữ nhỏ quá mà em bự quá, giống như người mẹ đó. với 4 đứa con vậy. tới chừng mà ấy ra một cái rồi cái bạn lại là trai, đâm ra tôi cũng bị ngỡ ngàng. Nãy giờ tôi cũng chưa có mất đi cái cảm giác là bị sốc á. Cái này ngày hôm nay đối với tôi là chưa được, bởi vì là trong 2 phút đó cái bài hát của bạn nó chưa có nhiều cao trào để thể hiện những cái khó của bạn. Tại vì cái đặc điểm của bạn hay là ở chỗ nào? Hay không phải là giọng nữ, vì giọng nữ vẫn có rất nhiều người hát giọng nữ. Được những đoạn trầm thật sự chưa ngọt lắm. Nhưng cái hay của bạn là ở những chỗ lên cao và những chỗ luyến. Bạn lên cao rất là cao và bạn luyến rất là ngọt, mà cái luyến rất là lạ. Bạn luyến lên cao và bạn lạng xuống rất là an toàn và rất là ngọt. Nhưng mà cái 2 phút của bạn lúc nãy, những cái đoạn luyến vẫn rất ít, có 1-2 điểm thôi. Cho nên là nếu lúc đó thì tôi, nếu mà thang điểm 10 tôi chỉ mới cho có 9. Nhưng mà nhờ anh Linh anh vớt bạn cái đoạn sau thì tôi cho bạn cao hơn. Nếu bạn giả giọng nữ một chút xíu mà hát giọng nam, bạn sẽ được nghỉ ngơi cái thanh quản rất là nhiều. Thì bạn hát nguyên bài nó mới đúng. Nó mới đúng cái lực. Còn đây giả giọng nữ hết, một người nam mà giả giọng cao quá mà phải luyến lấy vậy mình sẽ mất lực gấp đôi. Nên tốt nhất là bạn cứ như lúc đầu đi. Nửa nam nửa nữ, để được nghỉ ngơi cái thanh quản của mình. Có như cái này là anh Lê Hoàng bị sai. Còn bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Lê Hoàng 9,5. Wow. Cát Tường 9,5. Minh Nhí 10. Nghệ sĩ nhân Hồng Vân 9,5. Và Phương Thanh là Vớt em lên chị ơi. Vớt em lên chị ơi. Vì cái tội nghe Lê Hoàng mà hôm nay bị trừ điểm thì thôi cũng thôi bị trừ luôn đi nha. Rút kinh nghiệm. Dạ. Rút kinh nghiệm, mai mốt không có làm theo đúng ý mình đi, để mình chỉ có mình mới hiểu được là mình phải làm gì để tốt nhất. 9,5 điểm. Cảm ơn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nhìn lại số điểm. Bạn có 50 điểm. Bạn có thật sai. Nhóm Đăng Khoa và Thanh Xuân là 45,5. Tạ Anh Dũng là 50. Hoàng Tân là 49. Huỳnh Văn Toàn là 50. Như vậy là số điểm của võ sư Tạ Anh Dũng và Huỳnh Văn Toàn bằng nhau 50 điểm. 50 khán giả sẽ quyết định đội nào sẽ chiến thắng và nhận giá thưởng là 10 triệu đồng. Số điểm từ ban giám khảo khán giả dành cho võ sư Tạ Anh Dũng bắt đầu. $96 điểm. Điều gì sẽ xảy ra khi khán giả bấm đèn xanh hay đỏ cho Huỳnh Văn Toàn? Số điểm dành cho Huỳnh Văn Toàn bắt đầu. Thưa quý vị, như vậy là số phần trăm của võ sư Tạ Anh Dũng là 96 và số phần trăm của Huỳnh Văn Toàn là 78. Như vậy là võ sư Tạ Anh Dũng sẽ nhận giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Bạn có thật sai. Như vậy chúng ta đã đến với 2 lĩnh vực trong gala 1 ngày hôm nay. Còn bây giờ thì lĩnh vực thứ 3. Xin mời quý vị đến với clip sau đây.
gì mà lá hoài dây. Nó ngộ. Tiết mục này mà hát diễn là tụ điểm là tôi bảo đảm ăn chắc luôn. Hai các anh trai làng. Cô làm cho Minh cảm thấy rất là yêu đời. Một người bà, một người mẹ chăm lo cho con, cho cháu, tới cháu cố. Nhưng mà cái niềm đam mê của mình mà vẫn mãnh liệt. Và bác đã truyền cái đam mê, cái lạc quan, cái niềm tin tới cho mọi người đây. Em ơi tháng 7 mưa ngâu có cầu thước trên dải ngân hà chúc ngồi ngọn ngưu lan sau một năm dài xa. Khi con cất giọng lên thì đúng là cái giọng con rất là đặc biệt. Xây lên đi lửa tia, cháy mãi cho bóng em hiện ra. Sữa ngon lửa, em trao bầu rượu, em trao lời nói nhớ mãi nhớ. Tôi rất là thích cái tiết mục của các bạn. Bạn nào chất giọng cũng tốt cả. Bạn có thật sai. Quỳnh Linh nghĩ rằng toàn là những tiết mục xuất sắc không à. Thành ra là chúng ta phải cố gắng nhiều hơn nữa so với cuộc thi các tuần trước ha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đến với dòng hát của Nguyễn Văn Hương. Bạn có thật sai. Công cha nghĩa mẹ cao dời, nhóc nhằn chẳng hoàng suốt đời vì ta. Công đức song thân to lớn như biển trời, không có chi sanh bằng lòng cao cả của mẹ cha. Dẫu cho con có sai lầm thì người cùng khoan dung từ bi. Dù rằng cuộc đời trăm phần đau khổ, tính toán mỗi điều làm dân già quanh năm, mẹ cha cũng không ngại ngần vì con mà chẳng quản gian lao. Miễn sao con được nên người, dù thân gầy ốm đau chẳng mang chia. Từ khi lúc bé ngây thơ đến khi nên người tài hoa, cũng không xa rời vòng tay đã chở che. Dắt dịu dài khuyên, lòng quảng đại của mẹ cha ví như biển trời lai lang. 9 tháng cưu mang 3 năm bồng ẩm dành ước nhường khô, miệng sao cho con khôn lớn nên. Sao bạn mệt hả? Bị cảm mấy ngày nay. Nhưng nếu mà không cảm thì có lẽ hát tốt hơn hả? Dạ. Cái Chúng ta tiếng cho nó trọng trong tay nữa dành cho bạn Hương. Chúng ta sẽ nghe ý kiến từ ban giám khảo. Xin mời anh Minh Nhí. Rất là đặc biệt và rất là ngọt. Nhưng mà có lẽ hôm nay em bị bệnh á, cho nên là nó chưa có đã. Chưa có đã, với lại em hát bị chậm cái nhạc á. Từ lúc ngâm vô là đã chậm cái nhạc rồi, cho nên em vô cái bài nhạc nó vội một chút, đúng không? Rồi sau đó cái câu ao á, mình còn một chữ nữa mới vô hết cái câu giọng cổ thì nhạc nó đã đập ở trong mặt rồi. Cho nên là rất là tiếc cái đó, nhưng mà đối với tôi em cũng là rất là đặc biệt. Thực ra là có rất nhiều người ca cải lương rất là hay, nhưng mà họ dùng kỹ thuật nhiều quá thì cái cảm xúc á, nó không có nhiều như là bạn. Cho nên rằng rất cảm ơn bạn. Cho dù là hôm nay bạn có đoạt giải hay không đoạt giải thì rất cảm ơn bạn đã đem đến cái bài hát ngọt ngào cho tất cả chúng tôi ở đây. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm dành cho bạn Hương bắt đầu.
Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 8,5, Minh Nhí 10, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân 10 và Phương Thanh là 9,5. Em nói rất nhiều. 2 con 10 luôn bạn. Tổng số điểm dành cho bạn là 49,5. Chúc mừng Nguyễn Văn Hương nha. Còn bây giờ thì Quyền Linh xin mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ đến với phần trình diễn của nhóm 1080. Bạn có thật sai. Cho bao nhiêu thương khi bay xa, hoen đôi mi thiên thu đêm qua đã từng ngọt ngào, giờ nhận đắng cay vì ai. Thu vương tóc em mềm mại bên làn gió vương, trên mi ai lang thang con phố nhỏ, nhẹ nhàng đâu đây mùi hoa xưa đó. Nghe âm thanh xung quanh vang lên sau thân quen, trong bao nhiêu ngu ngơ vu vơ buồn lá vang thật nhẹ nhàng, rồi mùa thu không còn yêu em nữa. Thế giới này là của anh và anh có quyền đi với em, bật sáng tất cả đèn xanh. Anh chạy thật nhanh với em, kế bên vai và chai champagne em cầm trên tay. Hết đêm nay uống không say đến ngày mai tiếp vài chai. Em muốn gặp Trần Quán Ý, anh sẽ cho em gặp Minh Nhí. Em muốn du lịch sang Mỹ, anh sẽ đưa em xuống Củ Chi. Hay những gì em muốn, chỉ cần em nói thích là được. Và tất nhiên chuyện đó chỉ xảy ra nếu như anh là Just gonna stand there, ask me first. That's alright because I like the way it goes. Just gonna stand there to hear me cry. That's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. Hết tiền hết bạc anh không thể cho em được. Hết phiền hết nhạc là con người anh lúc trước. Bước cái là nghèo anh chỉ sợ em không theo. Anh nói trước yêu anh chỉ có cái bụng em thường ngày đói meo. Anh đã nói là anh vẫn nghèo, chuyện về tiền bạc anh không chắc. Đến mức anh biết Việt Nam thắng Lào nhưng khi gặp kèo anh không bắt. Vì anh không tiền anh lo, mọi thứ đều do mẹ anh cho. Nên anh biết em về với anh, hai đứa mình chỉ ăn được bon bon. Do anh nghèo hơn tôi, nên em phải theo trai đẹp. Người ta có tiền có quyền em theo, thì cứ theo đi nói tôi chi vậy. anh đi thì đi, đi đứng đó mà làm gì. Còn bây giờ mình sẽ nghe chị Vân Thanh nói như thế nào. Trước tiên là cái nhóm của các bạn rất là dễ thương, tiết mục rồi gây không khí rất là tốt. Có một sự kết hợp và lần đầu tiên Thanh cũng thấy là các bạn hát phần ao là phần cải lương bolero. Đó là cũng một sự sáng tạo, hết sức là sáng tạo. Cảm ơn rất là nhiều các bạn. Em xin cảm ơn. Dễ thương. Anh Lê Hoàng. Thú thực là thế này, tôi thấy là nghe thì tôi thấy rằng các bạn á, từng giọng ca thì rất ok, kỹ năng là không cần phải nói, nhưng cái sự kết hợp á đôi khi hơi lổn nhổn đấy nha. Tôi thấy rõ ràng là như vậy, đặc biệt là bạn nữ cái giọng đoạn sau rất được, nhưng đoạn đầu kết hợp với các bạn nam là nó có vấn đề. Còn bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9, Lê Hoàng 8, Minh Nhí 9,5, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân 9,5 và Phương Thanh là 9. Chúc mừng các bạn. Tổng số điểm dành cho nhóm 1080 là 47 điểm. Và tiếp theo chương trình thì Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với phần trình diễn của nhóm cô Tạ Thị Trinh. Bạn có thật sai. Bà con ơi, tay tới rồi, lẹ lên, lúc gạo mau đấu rồi, lẹ lên bà con ơi. Tay là tới rồi, lẹ lên, lúc gạo mau cất dấu bà con ơi. Lúa chín vàng, lúa chín vàng, lúa chín vàng, chín vàng, chín vàng. Hóp từng đoàn tay liềm tay hai, lúa trên đồng trên rẫy gặt lấy cho kịp
kịp ngày mùa. Lúa trên đồng trên rây, ta thì đua gác đừng cho lúa. Đi đua ta gần công, anh chị em ơi lúa ta cây trồng. Liễu Tây nó vào no đốt, quần đùi thao. Thủy Đông mà nó ào no cúp. Ta đây có dâu, chứ dâu ở đâu? Ta đây tốt vô rừng, nó ném xăng. Ta đây tốt vô hồng. Ơn Cụ Hồ lãnh đạo kháng chiến, đất nhân dân cày hương lành, cày cấy em no cuộc đời. Lúa trên đồng trên rây, ta nhờ ơn Bác Hồ đem cho. Đi ta gần công, anh chị em ơi lúa ta gánh về. Có nên sẵn sàng đóng thuế, nên năm rủ nhau đến nộp cho sớm. Hoàng Hồ lắm chứ đông thế chi, nuôi dưỡng quân mình mà dưỡng nuôi chi, hại việc thù. Ai thiệt là hay, thiệt là hay, ai thiệt là hay, thiệt là hay. Ta vừa đến tiết mục rất là lạc quan, tinh thần sảng khoái, rất hay. Còn bây giờ mình nghe xem Lê Hoàng ảnh nhận xét như thế nào. Tiết mục này á, thứ nhất á, về tinh thần là tuyệt, thứ hai là về dàn đồng ca là tuyệt. Chỉ có một cái là hơi một cái lấn cân chút là lúc lĩnh sướng á, đôi khi người lĩnh sướng hơi yếu. Đúng như vậy. Là vì Lê Hoàng nói là nãy giờ Thúy Trinh cũng đã nhìn thấy như vậy đó. Tại sao? Là vì mình đã tập trung là diễn xuất nhiều quá đó, rồi có nhiều khi cái mi nó chạy tới chạy lui gì này dạ. Thành ra nó làm như nó loãng đi cái tiếng của mình. Chứ Thúy Trinh thật sự mà nói là tiếng của Thúy Trinh là không cần micro đấy. Cũng đây là lần đầu tiên được nghe nhóm của cô hát. Đúng là như tất cả mọi người đều nói thì đúng là về mặt tinh thần thì quá hay. Lớp trẻ mà dòm tiết mục này của các cô ấy, cảm thấy là còn phải học tập nhiều lắm. Mà cái gọi là không biết là đến cái tuổi này á, thì là 5 vị giám khảo ngồi đây á, còn sức để mà nói hay không, chứ đừng có nói là hát nữa. Nhưng mà giọng của cô Trinh thì đúng là quá mạnh, quá khỏe. Chỉ có một chút xíu cái sơ suất là cái vụ micro của mình thôi. Tuy nhiên thì nếu mà nói về gọi là cảm nhận của riêng bản thân tôi á, thì là tôi rất là thích tiết mục này. Tôi rất là thích. Cảm ơn cô, cảm ơn các cô. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9, Lê Hoàng 9, Minh Nhí 10, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 10 và Phương Thanh là 9,5. Cảm ơn các cô. Và tổng số điểm của nhóm cô Tạ Thị Trinh là 49,5 điểm. Và bây giờ Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với tiết mục cuối cùng, đó là gì? Đó là Adben. Bạn có thật sai. Trời cao nguyên đêm sao lấp lánh, soi mặt em thơ dáng người, và thấp thoáng kia dáng nhà sàn lửa sáng lung linh. Ngàn thông xanh vì vui reo vui đón những người con về đây, dòng vòng tay cùng hòa lời ca. Đàn chim cao nguyên ơi tung cánh cho trời cao bay trong ngát xanh, những cánh hoa xinh mi mô xa rực trong nắng chiều. Ngọn làng Bang ơi đã bao năm cùng vượt ngàn phong ba bão sông, bấy lâu từng nguyện ước xa. Về thôi phía xa ở mái chân trời xanh, những cánh chim bồ câu đang bay về. Lắng nghe, hãy lắng nghe bạn ơi, nhịp đập con tim thành phố. Nhớ mãi Sài Gòn dấu yêu, Sài Gòn ta nói dương sáng ngời. Sài Gòn phương xa, Sài Gòn phương đến tương lai rạng ngời. Nhớ mãi Sài Gòn dấu yêu, mùa phương nhớ đó tươi khắp trời. Nào bạn thân ơi, cùng nhau ta hát vang lên Rock Sài Gòn. Nhớ mãi Sài Gòn dấu yêu, Sài Gòn ta nói dương sáng ngời.
Sài Gòn vương đến tương lai sáng ngời. Nhớ mãi Sài Gòn. Sài Gòn phương xa này cùng ta hát vang lên. Sài Gòn cô tiên năm 2000. Sài Gòn cô tiên năm 2000. Sài Gòn cô tiên năm 2000. Chúc mừng Hạt Ben nhé. 98% khán giả rất là thích nhóm và tặng cho các bạn 2 điểm. Chúng ta sẽ lắng nghe ý kiến từ ban giám khảo chuyên môn. Xin mời Phương Thanh. Tới ngày hôm nay mà nghe các bạn hát lần thứ 2 thì Phương Thanh phát hiện được một điều là cái tiết tấu trong bài hát các bạn đổi bị nhanh quá, và hát cái bạn đứng giữa đó em sẽ bị vội, và vội như vậy em sẽ bị mất sức, em sẽ khó tải được tới cuối cùng. Khi mà một nốt nhạc mà em hát vội nó sẽ thiếu chiều sâu, thiếu cảm xúc, thiếu rất nhiều. Em ở giữa đó, giọng em rất cao nhưng mà cứ lên tông kiểu đó hoài đó, em sẽ bị đuối. Cái đó là một cái khuyết điểm mà tụi em bắt buộc phải sửa từ bây giờ. Riêng cái cảm nhận của tôi thì đây cũng là lần đầu tiên tôi xem các bạn biểu diễn. Nhưng mà nếu để so sánh giữa nhóm này và cái nhóm 1080 thì tôi thích cái nhóm 1080 hơn. Tại vì các bạn có một cái phong cách riêng, và cái giọng hát của các bạn nó mượt hơn, nó tạo cho tôi cảm xúc hơn. Đó là tại vì tôi là người ngoại đạo, tôi không là ca sĩ, cho nên tôi chỉ có thể phát biểu ở góc độ một cảm nhận một người nghe thôi. So với tuần rồi thì chị lại thích cái bài này hơn, bởi vì là các em đã chia ra và cả ba đều có biểu diễn được chất giọng của mình. Hôm nay chị đã được nghe rất là đã cái giọng của bạn guitar. Tuy nhiên đúng như những lời mấy anh chị nói là mấy bạn còn thiếu kinh nghiệm để biểu diễn. Chị chưa thấy mấy em thả hết cái hồn ở trong đó. Chứ còn thật sự nếu mấy em nhuần nhuyễn thêm, chị nghĩ chỉ cần một thời gian ngắn 6 tháng 1 năm là tụi em sẽ là khủng đó, giọng hát là khủng không đó. Cho nên là cứ yên tâm lạc quan lên và tiếp thu những ý kiến của mấy anh chị là sẽ xịn ngay ha, sẽ xịn ngay. Số điểm từ ban giám khảo chuyên môn dành cho Hạt Ben bắt đầu. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 8,5, Minh Nhí 9,5, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân là 9 và Phương Thanh là 9,5. Và tổng số điểm dành cho Hạt Ben ngày hôm nay trong gala 1 là 48 điểm. Quý vị vừa theo dõi 4 tiết mục trong ngày hôm nay. Còn bây giờ chúng ta sẽ nhìn lại bảng điểm xem đội nào có số điểm cao nhất sẽ nhận giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Bạn có thật sai. Nguyễn Văn Hương 49,5, 1080 47, Tạ Thị Trinh 49,5 và Hạt Ben là 48. Như vậy là hai đội có số điểm bằng nhau, tức là bạn Hương cũng như là nhóm cô Tạ Thị Trinh 49,5 bằng điểm. Giờ đây quyền quyết định giải thưởng 10 triệu đồng thuộc về khán giả. 50 giám khảo khán giả sẽ cho điểm. Đầu tiên sẽ là số điểm dành cho Nguyễn Văn Hương. Bắt đầu. % khán giả bình chọn cho Nguyễn Văn Hương và nhóm cô Tạ Thị Trinh như thế nào đây? Chúng ta sẽ đến với số điểm từ ban giám khảo khán giả dành cho nhóm cô Tạ Thị Trinh. Bắt đầu. Wow. Số phần trăm dành cho nhóm cô Tạ Thị Trinh là 72%. Như vậy giải thưởng 10 triệu đồng thuộc về Nguyễn Văn Hương. Chúc mừng bạn. Từ khi lúc bé ngây thơ
đến khi nên người tài hoa. Chúng ta chào đón sự quay trở lại của ba đội chiến thắng trong ngày hôm nay. Chúc mừng cả ba đội. Mỗi đội nhận được giải thưởng là 10 triệu đồng. Những chú chim bé nhỏ võ sư Tạ Anh Dũng và Nguyễn Văn Hương. Thưa quý vị và các bạn thân mến, như vậy là gala Bạn Có Thực Tài số 1 đã kết thúc. Chúng ta hẹn gặp lại tuần sau với gala Bạn Có Thực Tài số 2. Hy vọng rằng chúng ta sẽ gặp gỡ những tiết mục xuất sắc và chương trình rất là nóng ở tuần sau quý vị nhé. Chúng tôi xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào 21h30 thứ hai tuần sau trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với sự đồng hành của nhãn hàng sữa Love and Farm. Tạm biệt. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.